địa điểm bãi cát rất là rộng, mới, review qua cho các bạn xem nha. Có view sông Hồng luôn, rộng thanh thang. Với lại thì xe một cầu cũng vào được, nhưng mà đi cũng hơi rón rén thôi, hai cầu đi tự tin hơn. Cũng có rất nhiều góc hiểm cho anh em thử tập nghịch leo trèo, đúng không? Ví dụ như đây, thử bò đây xem nào. Rất phê, bao phê, nhìn ra sông Hồng. Đấy, xung quanh sông Hồng nha.